Chỉ cần bạn xem qua những bộ phim điện ảnh là sẽ biết, trên giang hồ có một loại người bạn vĩnh viễn đừng chọc vào, sát thủ về hưu. Người có thể an ổn làm trong ngành này đến khi về hưu, còn thể làm cho những kẻ thù không dám đến gây rắc rối. Tất nhiên phải có vài kỹ năng. Uigang chính là một người như vậy, tuổi còn trẻ đã bước lên vương tọa cao cấp của giới sát thủ. Sau đó dũng cảm nghỉ hưu, mai danh ẩn tích, bắt đầu cuộc sống vô lo vô nghĩ vui vẻ hạnh phúc với người vợ xinh đẹp. Nhưng anh mang theo một lý lịch trâu bò như vậy, nếu không xảy ra chút chuyện gì, thế thì quá là có lỗi với sự mong đợi của các vị khán giả rồi. Câu chuyện phải nói từ một lần vợ đi du lịch để an ủi cô bạn thân vừa ly hôn. Vợ hẹn bạn thân cùng nhau ra ngoài dạo một vòng, vô dĩ không có chuyện gì của Uigang, nhưng vợ nhất định phải đưa con gái của bạn thân giao cho Uigang chăm sóc. Cái gì? Để một sát thủ cấp cao đi làm bảo mẫu cho người khác? Giết bảo mẫu còn được, giết một hai người đều không phải vấn đề, nhưng làm bảo mẫu thì ai biết làm chứ? Anh nhất định là sẽ không đồng ý. Làm nũng nói rằng không làm được, nhưng bà xã lại bắt lấy mệnh căn của anh. Không đúng, là bắt được mạch sống của anh. Dựa vào cái gì việc chăm sóc con cái đều là trách nhiệm của phụ nữ? Mấy người đàn ông các anh không thể chia sẻ một vài công việc gia đình à? Một bộ quyền pháp này lập tức làm Uigang không thể nói gì, chỉ có thể cứng đầu đi đón cô con gái của bạn thân vợ mình đã lên cấp 3, Sung Jeon. Vẫn may không phải là trẻ con, nếu không ngày ngày bón sữa thay tã thì thật sự không thể chịu nổi. Mà dáng vẻ của Sung Jeon có vẻ là một cô bé ngoan ngoãn. Vừa lên xe đã bảo Uigang đưa mình và bạn học đến hiệu sách. Tối hôm nay bọn họ phải tập trung học nhóm ở nhà bạn. Bớt lo như vậy thì Uigang thật sự là quá vui mừng rồi. Trước khi đi còn đưa cho Sung Jeon một ít tiền lẻ. Cầm tiêu đi, không đủ thì nói với chú. Sung Jeon cười hi hi nhận tiền, nhưng xuống xe thì không hề đi vào hiệu sách, mà lại xoay người lên xe mô tô của mấy tên côn đồ. Quả nhiên là vậy. Uigang cười lạnh một tiếng. Tuổi nhỏ như vậy nếu không có tí phản nghịch, làm sao có thể lên phim chứ? Nhưng anh căn bản không định đi quản giáo, dù sao cũng chỉ là đồng ý với vợ chăm sóc Sung Jeon mà thôi. Ngay lúc Uigang chuẩn bị về nhà xem phim, điện thoại của vợ đúng lúc gọi đến. Vợ anh không hề xem phim cấm. Quả nhiên vợ vẫn hiểu Uigang nhất, biết anh không xem phim nhưng cô muốn thấy ảnh của Sung Jeon. Đặt giờ trong vòng 20 phút, nhất định phải gửi ảnh chụp chung của hai người qua. Không có cách nào khác, Uigang chỉ có thể quay đầu đuổi theo. Anh đương nhiên không phải hoàn toàn không quản. Ngay lúc đưa tiền tiêu vặt vừa rồi, anh đã lén lút đặt máy theo dõi vào trong ví tiền của Sung Jeon. Không đuổi theo thì không biết, một cuộc điện thoại của vợ cứu được một mạng của Sung Jeon. Lúc này cô bé đang ở trong một club trượt băng, bị chị đại của nhóm xã hội đen đánh cho. Chị cả bắt Sung Jeon và bạn học đi giao lưu tình cảm với một ông chú lớn tuổi. Dáng vẻ điêu luyện như vậy hiển nhiên không phải là lần đầu. Đối diện với một đám lưu manh đáng sợ, bạn học bị dọa đến mức run rẩy quỳ xuống đất xin tha. May là Uigang kịp thời lên sàn, thấy người vừa đến chỉ là một ông chú. Tên côn đồ lập tức rút dao xông lên, nhưng không ngờ kỹ thuật bình thường bị Uigang giải quyết. Em trai, dao cạy răng của anh còn to hơn cái này, có gì so sánh được với anh đây? Sau đó cũng không khách khí, đấm 2 phát vào mặt chị đại. Vô dĩ chỉ muốn giáo huấn bọn họ một chút là được rồi, nhưng ngày thứ hai, khi bọn họ đi qua khu trượt băng, mới phát hiện ở đây đã bị cảnh sát bao vây, bên trong xảy ra một vụ án mạng. Lúc này thì chuyện này đã không bình thường nữa. Sau khi Uigang nghe thấy lập tức lái xe rời đi, không muốn để lộ thân phận của mình, nhưng vẫn không tránh được. Ngày hôm sau cảnh sát tìm đến cửa, người đến họ Lee, tên là Lee Yang Ho, đến cũng không nói nhiều, trực tiếp cho Uigang xem một video camera, cũng chính là ghi hình đêm hôm đó Uigang lái xe đi qua sân trượt băng. Nhưng Uigang là một sát thủ, sớm đã quen trả lời những câu hỏi của phía cảnh sát. Một loạt câu nói làm cảnh sát không thể nói thêm gì, bởi vì Uigang nói quá hợp lý. Sau khi cảnh sát Lee rời đi, Uigang bắt đầu suy nghĩ những điều ẩn chứa phía sau. Sao lại có người chết? Chả lẽ hôm đó ra tay nặng quá, giết chết người rồi? Cũng không đúng. Suy nghĩ mãi không thông, đột nhiên chị đại gọi điện vào điện thoại của Sung Jeon, trực tiếp nói với Uigang, không phải ông rất có năng lực, rất trâu bò sao? Chỗ của tôi còn có dao mà ông đã từng động vào đấy, bên trên toàn là dấu vân tay của ông, mà thanh dao đó đã giết người. Một khi giao cho phía cảnh sát, hậu quả ông tự đi mà tưởng tượng. Chị đại này có khả năng chưa nhận ra một chuyện, uy hiếp người khác không chỉ cần tiền của mình mà còn cần sức mạnh. Uigang sắp xếp xong cho Sung Jeon, trực tiếp xông qua giết người, chết hết là xong chuyện, không chậm chạp. Nhưng đến rồi mới phát hiện, đây không phải căn cứ nhỏ gì, ít nhiều thì cũng có quy mô của dân xã hội rồi. Không sao, không có vấn đề gì. Có một nhà toán học đã từng nói rồi, đánh một cũng là đánh, đánh 10 cũng là đánh. Tất cả chúng mày lên đi. Trong nhóm 10 xuất hiện một tên đầu trọc, Uigang đánh 2 phát đã làm anh ta rơi vào hôn mê. Hay lắm, người đứng đầu xã đoàn là một người thông minh, vừa thấy là người không dễ chọc lập tức đưa dao ra, căn bản không phí lời. Nhưng lúc Uigang nhặt dao, đối phương vậy mà lại rút súng ra. Nhưng hiển nhiên xã hội đen của Hàn Quốc rất ít khi có cơ hội nổ súng, mấy phát súng đều bắn ra bên cạnh, bản thân lại bị dọa quay đầu là chạy. Uigang tức giận vô cùng, đang chuẩn bị đuổi theo đánh gãy chân chó của anh ta, đột nhiên trong đám người có người bắn ra ngân châm bay đến trước mặt. Tuy bị anh dùng điện thoại ngăn lại, nhưng sát khí bùng nổ ra cũng làm Uigang kinh ngạc. Rất rõ ràng đối phương cũng là một cao thủ. Hai người ở trong bóng tối đánh nhau, sau mấy lượt vậy mà đánh thành khó phân thắng bại, cuối cùng vẫn là Uigang cao hơn một bậc. Ngay lúc đối phương dùng chiêu hổ đen móc tim, một quyền đánh bay đối phương ra ngoài, ẩn đối phương vào chiếc đinh sắt trên tường. Chính là chuẩn xác như vậy đấy. Uigang lập tức quay về nhà, trực giác nói với anh, đối phương đã có thể mời được cao thủ như vậy, tất nhiên sẽ không từ bỏ giữa chừng. Quả nhiên vừa đi đến cửa nhà, đã phát hiện camera theo dõi của nhà mình đã bị phá hủy. Trong phòng toàn là dấu chân của người lạ, không cần đoán cũng biết Sung Jeon đã bị bắt cóc. Dưới một loạt thao tác làm cho Uigang hiểu ra, thứ nhất đối phương không dễ chọc, thứ hai đối phương chọc phải anh. Tuy đã nghỉ hưu mấy năm rồi,
nhưng cũng không ngại hoạt động tay chân một chút. Đi theo thiết bị định vị trên đồng hồ của Sung Ryeon, anh đi đến gần một khu nhà cũ. Xe dừng ở phía dưới vẫn còn ấm, rất rõ ràng người chưa rời khỏi đây. Vui gang xông lên mới phát hiện chỗ này vậy mà lại là khu mại dâm. Sau khi giải quyết tên côn đồ đang quấy rối nữ sinh, anh không hề tìm thấy Sung Ryeon, nhưng nhìn thấy chị đại chuẩn bị bỏ chạy, anh kéo cô ta lại một phát án súng trên cây cột điện. Đồng hồ của Sung Ryeon cũng rơi ra ngoài. Để tìm được tung tích của Sung Ryeon, Vui gang không thể không dùng chút thủ đoạn lên người chị đại kia rồi. Nhìn người đàn ông trước mặt này làm hại mình rất nhiều. Chị đại cười lạnh một tiếng, "Chị ông, lão nương là người đã nhìn thấy thế giới rồi, có chuyện lớn nhỏ gì mà chưa trải qua. Đến đi." Làm gió mưa đến một cách mãnh liệt hơn một chút, nhưng không ngờ Vui gang không hề hứng thú với chân cô ta. Vui gang đi theo địa chỉ đến một club ban đêm. Vừa vào cửa, hai tên đàn em không biết sống chết xông đến. Nemo muốn cosplay lôi thần, lại không ngờ rằng gặp được các bá thật sự, làm một cuộc phẫu thuật cắt cằm. Sau đó Uy gang trực tiếp nổ súng bắt đầu hình thức sát thần, giết từ tầng 1 lên tầng 3, mắt cũng không chớp chút nào. Những người khác dùng búa, anh dùng súng. Trước mắt chỉ còn 3 tên côn đồ. Uy gang dừng tay, tuy là chưa chơi chán, nhưng Sung Ryeon quan trọng nhất. Nói đi người đâu rồi, đừng kéo dài. Hỏi như thế này quá là có trình độ thẩm vấn rồi. Lão Tam không dám nói thử câu nào mà khai ra hết. Vị trí của Sung Ryeon chỉ có người quản lý mới biết. Nhưng 1 giây sau, người quản lý đã bị người khác ném xuống từ trên tầng. Không phải chứ, vì một nữ sinh cấp 3 bình thường cần phải dùng cách giơ cờ gõ trống như thế không? Một bóng người áo đen đi ra, chính là vị cao thủ lần trước đấu với anh. Đinh sắt đâm vào lưng, đối với anh ta mà nói giống như tinh dầu bôi vào lưng vậy, vô cùng thoải mái, là một phản diện đúng nghĩa. Tên cao thủ nhận định Uy gang nhất định sẽ chết, nên yên tâm nói ra vị trí của Sung Ryeon. Đang chuẩn bị đặt người vào dương ở bến tàu, chuẩn bị gửi đi Nga. Uy gang sau khi nghe xong lập tức xông vào trong tòa nhà. Sau lưng là ám khí không ngừng bay đến từ phía cao thủ. Uy gang tránh được hết. Cuối cùng hai người đi vào một căn phòng nhỏ. Quyết đấu chính thức bắt đầu. Cao thủ bắt đầu dùng hết toàn lực để tạo thành người chết kẻ sống. Lại không ngờ rằng Uy gang lên tầng chỉ là điệu hồ ly sơn. Nhân lúc anh ta không chú ý, thì cầm dây thừng xoay người nhảy xuống dưới tầng. Trùng hợp biết mấy, rơi xuống xe của cảnh sát Lee. Cảnh sát Lee lập tức cầm súng cảnh cáo, nói có phải anh giết nhiều người như vậy không? Vì sao anh lại giết nhiều người vô tội như vậy? Mọi người đều biết rằng không có thời gian để lãng phí nữa rồi. Uy gang chỉ có thể mang theo cảnh sát Lee cùng nhau lên đường, đi theo vị trí mà cao thủ cung cấp, đạp ga phi thẳng đến bến tàu. Nhìn một cái đã thấy Sung Ryeon ngồi trong chiếc xe ô tô màu đen, một lời không nói đâm lên. Chuyện gì vậy chứ? Nhìn thấy người Nga đã học được cách cứu người. Nhìn thấy xe ô tô bị lật, Uy gang thâm tình nhảy vào trong, giết chết mấy tên thuộc hạ, đồng thời cứu Sung Ryeon không hề mất sợi tóc nào từ trong xe ra. Nhẹ nhàng như vậy, đột nhiên xe của xã hội đen lao đến. Uy gang nhảy lên một cái đã làm đối phương chết ngay. Thành công nhận được một chiếc điện thoại, gọi lại số điện thoại bên trong. Không ngoài ý muốn thì điện thoại của cảnh sát Lee vang lên. Hóa ra cảnh sát Lee luôn là chiếc ô bảo vệ cho nhóm xã hội đen, nhận tiền của nhóm xã hội đen. Cứ như vậy là có họ Lee à? Thật ra toàn bộ điều này Uy gang đã sớm biết, bởi lúc anh từ trên tầng nhảy xuống xe, đã nhìn thấy thi thể của chị đại ở trong cốp xe. Uy gang dùng điều này uy hiếp cảnh sát Lee. Là một cảnh sát giúp xã hội đen, anh ta chắc sẽ biết nhiều chuyện phía sau hơn. Bây giờ đã không còn là vấn đề cứu Sung Ryeon ra ngoài rồi. Năng lực của đối phương lớn như vậy, có cả xã hội đen, cả cảnh sát, cả sát thủ. Anh không muốn kéo nguy hiểm vào cuộc sống bình thường của mình. Nếu đã vậy thì giải quyết một phát cho xong, không chậm chạp nữa. Ai chậm chạp thì chết. Cảnh sát Lee không dám nhiều lời, trực tiếp ra số liên lạc của người cấp trên hay liên hệ với anh ta ra. Uy gang một súng một mình giết qua đó, một tay cầm súng, một tay cầm cà phê, từ tốn giống như một vị khách. Sau khi nhìn thấy tên liên lạc thì biểu 2 phát giết chết vệ sĩ bên cạnh. Sau đó đầu súng chỉ vào đầu, nếu chậm chạp thì chết. Tên đó chỉ có thể khai ra cấp trên cao cấp của anh ta, một vị chánh án. Ông ta mới là người tiếp tay cho toàn bộ vụ án buôn bán người ra nước khác. Trên thì có những bà già 60 tuổi, dưới thì có các nữ sinh cấp 3 18 tuổi. Chỉ cần xinh đẹp hợp khẩu vị của người Nga thì không quản bao nhiêu tuổi cũng bắt về hết. Chúng ta không kéo dài thời gian, Uy gang lấy một cây súng dài từ trong kho ra. Nhân cơ hội ban đêm, nhà của chánh án đang tổ chức một cuộc party ngầm rất nghiêm chỉnh. Hồ bơi rượu ngon, ma túy, người đẹp, còn có những người sexy. Chánh án đang ở trong phòng ngủ trên tầng hưởng thụ sự phục vụ của thiếu nữ. Một chánh án đại biểu cho pháp luật và chính nghĩa, trong nhà lại làm tất cả những gì mang đến tội ác trên thế gian. Mọi người cảm thấy ngoài ý muốn không? Vì vậy tên này nhất định phải chết. 1 phát, 2 phát. Những vệ sĩ xung quanh trong tiếng nhạc của vũ hội căn bản không nghe thấy tiếng súng, bị Uy gang bắn chết gần hết. Là lúc anh đi vào biệt thự đại khai sát giới, cảnh sát Lee cũng đuổi đến giúp anh giải quyết một kẻ địch. Chẳng lẽ là cải tà quy chính rồi? Không ngờ cảnh sát Lee đánh bay súng của Uy gang. Giữa sát thủ và chánh án, cảnh sát Lee tự nhiên là chọn người phía sau. Chánh án mỉm cười nhẹ nhàng, bảo cảnh sát Lee nhanh chóng giải quyết anh rồi sẽ nâng đỡ anh ta. Nhưng tất cả những thứ này đều nằm trong kế hoạch của Uy gang. Anh lợi dụng cánh cửa nhẹ nhàng thay đổi cục diện, đánh bay súng của cảnh sát Lee, sau đó dùng nắm đấm giải quyết tất cả những vệ sĩ, dễ dàng nghịch chuyển cục diện. Tình tiết này thật sự là quá vô lý rồi. Cảnh sát Lee có cơ hội đánh bay súng của Uy gang thì không thể bắn lên người nam chính à? Nhất định muốn giả vờ trước mặt chánh án, sau đó còn mang người đi chỗ khác bắn chết. Không thể bắn chết trước mặt chánh án sao? Thật sự là kéo dài chết rồi. Nhưng có cái còn vô lý hơn, Uy gang có thể để cảnh sát Lee đánh bay súng, thật ra cũng đã tính kế xong hết rồi, chính là để anh ta mang mình đến trước mặt chánh án. Anh thật sự là quá vô lý.
Lỡ như súng rơi vào tay người khác bắn anh một phát thì sao? Lần sau kiến nghị trực tiếp giết hết đi, đừng lề mề. Cuối cùng là lần đối đầu cuối cùng với tên cao thủ. Hai người cũng chỉ biết một chút kỹ thuật bắn súng, đạn bay khắp nơi nhưng lại không gây tổn thương cho cơ thể. Chơi xong súng lại móc dao nhỏ ra. Sát thủ chân chính đều phải nhìn cách dùng dao. Nhưng nếu nói tiếp thì video hơi dài rồi, không lề mề nữa. Đạp một cái, Uy Gang đạp bay tên cao thủ từ trên tầng xuống dưới. Chết rồi. Một bên khác, Chánh Án tắm rửa sạch sẽ, muốn hưởng thụ cuộc đời, nhưng không ngờ đợi anh ta lại là Uy Gang. Chánh Án cũng không lề mề, lập tức khai hết về đế quốc buôn bán của mình ra. Thật ra người quan trọng nhất trong đó lại là người khác. Cô ta mới là người nắm giữ toàn cục, còn về thân phận của cô ta thì không ai biết được. Đến Chánh Án cũng chưa nhìn thấy người thật, chỉ biết biệt danh của cô ta. Còn có một manh mối, cô ta gần đây nợ rất nhiều tiền, đã chạy ra ngoài trốn nợ đồng thời lấy Sung Ryeon gán nợ. Vì vậy Sung Ryeon mới rơi vào mắt nhóm xã hội đen. Cái gì? Chạy ra ngoài trốn nợ? Cả bộ phim chỉ có hai người đi ra ngoài, một người là vợ của Uy Gang, một người là bạn thân của vợ. Chẳng lẽ người đứng sau chính là... Đoán không sai, người đứng sau chính là bạn thân của vợ. Người đàn bà này rất giỏi ngụy trang bản thân, bình thường hay đóng giả thành những phú bà nhiều tiền, tìm các loại lý do để đi du lịch, sau đó để con gái của mình đi tiếp xúc tình cảm với mấy tên đại gia để lấy tiền về cho mình. Rất là không tốt. Chỉ là lần này gặp được Uy Gang rồi, vì kéo ra ngoại ô bắn nổ đầu. Đứa con gái đáng thương của bà ta cứ giao cho anh nuôi dưỡng đi, mà người vợ ngốc bạch ngọt của anh căn bản không biết xảy ra chuyện gì, còn cảm thấy mình cũng rất khổ sở. Đi du lịch với bạn thân mệt biết mấy, bạn thân còn đi lạc, cũng không biết trọng trách của cô còn